BAO Sài Gòn xin mến chào tất cả quý vị. Hôm nay mình xin giới thiệu tới quý vị một cái dòng loa đến từ hãng Bowers Winking quý vị, một thương hiệu audio nổi tiếng trên toàn thế giới đến từ nước Anh. Và cái series ngày hôm nay là series CM9S2 nha quý vị. Dòng này nó chỉ đứng sau cái dòng CM10S2 thôi. Và đặc biệt là trong cái series CM quý vị thì hãng mình thấy từ CM7 lên tới CM10 toàn bộ là được sản xuất tại Trung Quốc hết nha quý vị, toàn bộ là sản xuất Trung Quốc. Mặc dù cái cặp loa CM10S2 nó có với mức giá gần 200 triệu nhưng mà vẫn sản xuất ở Trung Quốc nha quý vị. Thì đó, không biết là lý do của hãng hay vì sao thì mình không biết, chứ có những đôi loa của BMW trên 100 triệu thì đã sản xuất tại England rồi, nhưng mà riêng dòng CM là như vậy nha quý vị. Và cái dòng CM9S2 ngày hôm nay khách xài lướt lên cầu rất là đẹp luôn quý vị, cực kỳ đẹp luôn. Bây giờ BC mời tất cả quý vị cùng xem đôi loa mà quý vị đang nhìn thấy đây nha. Thì nó sở hữu cho mình 4 loa tất cả nha quý vị. Cái màu này gọi là màu Gloss Black quý vị, là màu đen phủ bóng piano, với cái mức giá xuất xưởng lúc mới chào bán là 72 triệu quý vị. Một mức giá cũng khá là cao, nhưng mà hãng này là đã tính toán với cái mức giá mà đưa ra thị trường để cho nhiều giới chơi audio tiếp cận nhất luôn nha quý vị. Và cặp loa này thì quý vị thấy là nó sở hữu 4 loa đây. Hai loa bass với đường kính 16.5 găng cao su và một loa mic. Loa mic này thì vẫn còn giữ cái màn sợi Kiva này quý vị. Đây, và một loa trép nha. Quý vị nhìn cái cặp loa này thì mới ra đời, hàng mới vẫn còn đang bán nên quý vị nhìn tất cả nó còn rất là đẹp quý vị, cực kỳ đẹp luôn nha. Lưới của nó thiết kế theo kiểu lưới hit 500. Cái dòng CM10S2 thì nó sẽ thêm hai loa nữa. Nó có một cái loa trét trên đầu và một thêm một loa bass ở đây nữa nha quý vị. Mà nó mức giá nó gần 160 triệu. Đó quý vị nhìn nè. Đây, cặp loa nó còn cái gì thì bi quay như vậy nha quý vị nha. Bóng hết luôn nha, bóng soi gương được luôn nha quý vị. Bóng soi gương được luôn. Bao riêng tuyệt đối cho quý vị. Với mức giá ngày hôm nay bi bán là 33 triệu đồng. Chỉ một cặp thôi nha quý vị. Phiên bản này thì nó có tới 3 màu, nhưng mà hàng xài lướt ngày hôm nay chỉ có một cặp một màu gloss black này thôi ha. Lưới của nó là lưới không nhựa nè quý vị, lưới hit 500 nha. Trên lưới thì nó có số đây. Đây. Rồi bây giờ bay quay ra phía sau luôn để quý vị nhìn phía sau nè. Phía sau lỗ thông hơi nằm phía sau và nó cũng có thiết kế cầu bi quay luôn nha quý vị. Đây nè quý vị, rất là đẹp luôn nha. Cặp loa này gọi là đẹp không chỗ chê quý vị, không chỗ chê luôn. Đây, cái dòng này thì trạm bi quay của nó thì nó không có làm màu vàng đồng như những cái dòng khác nha quý vị. Đây là thông số nó để hết ở trên đây nha. Hàng chính hãng tuyệt đối nha quý vị. Công suất của dòng này maximum 200W, trở kháng 8 ohm, độ nhạy là 89 dB nha. Quý vị thử lắng nghe cái chất âm của dòng này. Cái dòng này lúc mới ra đời thì rất là đình đám quý vị, cực kỳ đình đám luôn. Mức giá ngày hôm nay thì chỉ 33 triệu thôi nha quý vị. Bóng đẹp lắm quý vị ạ. À, đây, hàng này thì khách xài không bao nhiêu, nâng cấp nha. Bây giờ bi test nhạc luôn nha quý vị, để quý vị cùng nghe cái chất âm của cái dòng CM9S2 nha quý vị. Thank you.
chiều rơi, tưởng là phút vui ôi như cơn mơ, nỗi đau nghẹn lời buồn theo cơn gió, những cánh lá rơi cuốn trôi về đâu, nắng đã chìm sâu biết ta còn nhau, và trong đêm tối long lanh những ánh sao rơi lặng im nhẹ như gió, em môi em run run hơi thu ngọt mềm, rồi bao cay đắng với những đớn đau xô đi tìm nhau, bóng em dần sâu núi đồi vút cao, ôi những dấu yêu thương tháng năm yên hằng lối quen, xin gió mưa trôi đi để hồn chìm vào lãng quên, người còn đi mãi biết có đến chốn không gian mù xa, một ngày thoáng qua xin trong hư vô nhớ thương nhạt nhòa, để ta vui sống với những trái ngang dấu trong cuộc đời, hỡi nhân tình ơi hãy cười hãy vui. Và trong đêm tối long lanh những ánh sao rơi lặng im nhẹ như gió, em môi em run run hơi thu ngọt mềm, rồi bao cay đắng với những đớn đau xô đi tìm nhau, bóng em dần sâu núi đồi vút cao, gió mưa trôi đi để hồn chìm vào lãng quên, người còn đi mãi biết có đến chốn không gian mù xa, một ngày thoáng qua xin trong hư vô nhớ thương nhạt nhòa, để ta vui sống với những trái ngang dấu trong cuộc đời, hỡi nhân tình ơi hãy cười hãy vui, hỡi nhân tình ơi hãy cười hãy
đang nằm khổ đau với tình yêu em. Em hỏi tôi đã biết thở dài xa xôi. Em hỏi tôi đã có ngậm ngùi chia phôi. Em và tôi thiên đường mất rồi, trên lối về mình tôi bước dài lê thê. Em vô tình làm sao hồn tôi giờ đây úa nhau. Trong đêm thâu gọi tên, lòng càng vắng xa thêm. Tôi hôm nay là ai, thà như một phiến đá nằm. Trăm năm như ngàn năm, người cũng đã băn khoăn. Trăm năm như ngàn năm,